Cơm chó chỉ là nói chơi cho vui thôi, vậy mà có bạn ví tôi là chó mới hại chứ. Nay ăn cơm thịt hàn hoi, không có xương ở đây nữa đâu. Khỏi nói chó mèo gì ở đây, thôi quên chuyện chó mèo đi, cứ ăn ngon miệng cái đã. Ngon, để hầm được thịt mềm thế này tôi phải hầm bằng nồi áp suất, cho các bạn xem gần chút, mềm béo ngậy luôn. Hôm nay không có kim chi ăn, thấy đó mất ngon hẳn. Nhưng yên tâm lợn không chê cám đâu. Mấy nay ăn đùi heo hầm nhiều cũng ngán rồi, có tiền đi còn đổi món.